cái chất liệu gỗ quá đẹp luôn mọi người, màu nâu đỏ. Không ngờ là cái gỗ rừng nó đẹp vậy luôn á. Để mình ra thun vô rồi mình sẽ quay cận cảnh cho các bạn xem ha. Ok, để mình quay cận cảnh cho bạn xem, quá đẹp luôn. Quá trời quá đất luôn, cái màu gỗ đẹp nè mọi người, màu nâu đỏ. Đây là gỗ rừng hôm trước mình đi lấy về ha mọi người. Nhìn gỗ chắc luôn. Nếu mà anh em nào mà làm bằng máy á, sử dụng máy mài phải không, chà nhám mà tỉ mỉ á, thì cái đường vân với mấy cái đường này nè nó lại lên nét hơn nữa. Tại vì mình làm bằng tay á, cái chà của mình nó mỏi tay, mình lười quá cho mình chà sơ sơ à. Vậy mà coi còn đẹp nè, nóng lạnh chưa cái màu gỗ nè, quá trời quá đất luôn. Lửa cũng có được miếng lửa tự nhiên thôi mọi người, quá đã. Rồi cây này thì mình bán giá rẻ lắm mọi người. Anh em nào thấy hợp nhãn thì cứ inbox cho mình, chắc chắn là rẻ rồi. Rồi nếu các bạn nào xem thấy hay, hãy cho mình xin một like cũng như một lượt đăng ký kênh luôn ha mọi người, để mình có thêm động lực làm những cái video tiếp theo luôn ha. Đây là gỗ rừng chạc 7.5, đầu tròn 14 ha, dáng hổ truyền thống. Mình là chuyên gia làm lá dáng gỗ ha mọi người. Ok.